Máy mài sàn bê tông là một thiết bị rất quen thuộc trong ngành xây dựng, cũng như trong các dự án trồng thấm, sơn epoxy hay cả những sân Picanbon và các xưởng lờ nước. Thiết bị này chủ yếu sử dụng điện 3 pha với điện áp 380V, có kích thước lớn và dễ dàng để điều khiển. Đường kính mâm máy dao động từ 630 đến 700mm, với 12 đĩa mài được làm từ chất liệu cao cấp, giúp tránh nứt vỡ. Máy còn được trang bị thùng nước 60 lít, cho hoạt động liên tục và có trục bụi để giảm thiểu bụi bẩn. Ngoài ra, máy mài sàn bê tông còn có khả năng mài và đánh bóng rất hiệu quả. Em Thi từ Máy móc xây dựng 4 ơi, không xin chân thành cảm ơn quý khách đã theo dõi video. Và đừng quên ấn nút theo dõi kênh nhé. Hoàng gia Pháp, tổng kho 3 miền, giao hàng trên toàn quốc. Hotline của chúng tôi là 0935 769 868. Cảm ơn các bạn.